Hello, đây là Vân và Dũng. Đầu tháng 3 năm 2025, bọn mình đã có một chuyến đi Bồ Đào Nha 9 ngày theo tour. Từ Lisbon là thủ đô của Bồ Đào Nha, bọn mình lần lượt đi qua các thành phố ven biển là Obidos, Nazare, Tomar và Coimbra để đến thành phố Porto. Lisbon là một thành phố cổ có nhiều di tích của quá khứ huy hoàng và nhịp sống hiện đại. Bọn mình chỉ có một ngày ở đây nên chỉ đi bộ theo các con phố ở khu Baixada Pompapina là khu phố cổ của Lisbon. Bắt đầu từ quảng trường Rocio, đi theo con đường Oria về phía biển. Các tòa nhà ở khu Baixada có dáng vẻ bên ngoài vuông vức và đơn giản. Sóng thần từng có ảnh hưởng sâu sắc đến kiến trúc bên ngoài của các tòa nhà ở Lisbon, đặc biệt là sau trận động đất và sóng thần lớn vào năm 1755, phá hủy các công trình ở khu vực này. Sau đó toàn bộ khu Baixada theo phong cách kiến trúc mới, với các mặt bằng vuông vức, đối xứng, ít họa tiết rườm rà để dễ sửa chữa. Đặc biệt ở Bồ Đào Nha, người ta hay dùng gạch tráng men màu xanh và trắng, được gọi là azulejo, mà bọn mình thấy ở khắp nơi trong thành phố trong suốt hành trình. Gần quảng trường Rocio, bọn mình tình cờ bước vào nhà thờ Thánh Dominic. Nhà thờ thật là đẹp và ấn tượng với hai dải cột đá khổng lồ. Nhà thờ đã trải qua động đất và trận hỏa hoạn vào năm 1959 làm sập mái. Các dấu vết của trận cháy như màu đá cháy đen hay vết nứt, dấu vết sụp đổ đã được giữ lại như minh chứng của lịch sử. Điều này làm cho nhà thờ không mang vẻ lộng lẫy như những nhà thờ Baroque khác, mà có không gian trầm mặc thật là đặc biệt. Bọn mình ghé ăn trưa ở ngôi nhà Amarante. Bên ngoài nhìn thật đơn giản nhưng bên trong được trang trí tỉ mỉ. Sân trong mang phong cách Moorish với các vòm theo kiểu Hồi giáo và trang trí cầu kỳ. Buổi trưa ở đây có món súp cá và nghêu hấp với gia vị cũng lạ miệng. Lần đến Bồ Đào Nha này là đầu tháng 3 nên vẫn còn mưa nhiều, nên bọn mình đã quyết định tour này là ăn uống nhiều hơn là ngắm cảnh. Buổi tối nhờ một chàng trai chạy xe túc túc giới thiệu, bọn mình ăn tối ở quán Distrito, một quán nhỏ trong một hẻm nhỏ ở khu Alfama rất dễ thương và tinh tế. Các món ở đây không mắc lắm và ngon. Nếu có dịp quay lại Lisbon thì chắc chắn bọn mình sẽ trở lại quán này. Heo cực kỳ ngon, nó mềm, nó không có mặn gì, ngon. Bill tính tiền. Bọn mình đến The Court Store là cửa hàng bán túi xách được review cao trên đường nhỏ ở khu Alfama và cũng lựa được vài túi xách rất dễ thương. Một trong những đặc sản của Bồ Đào Nha là sản phẩm được làm từ core. Core được lấy từ lớp vỏ ngoài của cây sồi, là loại cây mọc ở vùng Địa Trung Hải. Người ta bóc vỏ cây sồi mà không gây hại cho cây và dùng core để làm túi xách, nón và nhiều sản phẩm khác. Sintra là một thị trấn có các lâu đài và cảnh quan lãng mạn, cách Lisbon khoảng nửa tiếng lái xe. Bọn mình đến Sintra vào một ngày mưa gió ảm đạm, nên khi đến cung điện Quinta de Galera, khung cảnh hơi buồn. Cung điện có lối kiến trúc mang nét Manuelite, là kiến trúc đặc biệt của Bồ Đào Nha bởi những khu vườn vô cùng độc đáo. Trong lâu đài này, nổi tiếng nhất là The Initiation Well, một giếng sâu 27 m với cầu thang xoắn ốc dẫn xuống lòng đất. Lâu đài nổi tiếng nhất của Sintra là cung điện Pina, là nơi có những bức tường đầy màu sắc. Cung điện được thiết kế là một nơi nghỉ mát mùa hè xa hoa cho gia đình hoàng gia Bồ Đào Nha. Vì bọn mình đến lâu đài Pina vào một ngày mưa, nên lâu đài không còn là tòa nhà màu sắc sặc sỡ như các hình ảnh thường thấy. Lâu đài được xây theo nhiều trường phái nên theo bọn mình thì tổng thể của lâu đài hơi bị rối. Nhưng dù sao Pina vẫn mang cái nét khác lạ dễ nhớ so với các cung điện khác. Rời Lisbon đi lên phía bắc, bọn mình đến được làng Obidos, là một trong những làng cổ đẹp nhất của Bồ Đào Nha. Bước vào làng qua Porta de Villa là một cổng vào với bức tranh gạch men. Bọn mình đi đôi bộ dọc theo con phố với các cửa hàng thủ công, quán cà phê nhỏ, tiệm sách.
Obidos có tên là thành phố văn học, nên có dịp tiệm sách và lễ hội sách được tổ chức hàng năm. Các nhà thờ của Obidos có quy mô nhỏ nhưng có nội thất tinh tế và trang trọng. Nhà thờ Sao Pedro pha giữa Gothic và Baroque nằm ở cuối con dốc nhỏ có tháp chuông dễ nhận từ xa. Nhà thờ Saint Marie là nhà thờ chính của Obidos, có phong cách Gothic Bồ Đào Nha và Baroque. Các vách tường bên trong được trang trí bằng gạch men và gốm đặc trưng của Bồ Đào Nha. Bọn mình lên trên tường thành và có được view nhìn toàn bộ ngôi làng. Tường thành Obidos mang đậm phong cách Trung Cổ và có lý do vì sao Obidos được ví như ngôi làng trong cổ tích. Nazare là một thành phố biển nổi tiếng với các con sóng cao hơn 30 mét, thu hút du khách vào mùa cao điểm. Hôm mình đến Nazare chỉ có mưa tầm tã nên bờ biển rất vắng người. Bọn mình chỉ dừng chân để ăn trưa và ghé vào một nhà hàng trên con đường ven biển và đã có một bữa seafood rất tươi ngon mặc dù giá hơi mắc. Đặc biệt là món cá nướng theo mùa rất là ngon. Nằm ngay gần vách đá hướng biển là đền thờ Đức Mẹ Nazare, là biểu tượng tâm linh và bảo hộ cho ngư dân và người dân địa phương. Bên trong là các bức tường gạch men, kể lại những câu chuyện trong truyền thuyết. Tomar là một thị trấn nhỏ với các đường phố ô cờ kiểu Trung Cổ và các con đường lát đá. Một địa điểm nổi tiếng của Tomar là tu viện Chúa Kitô, là một trong những di sản văn hóa kiến trúc nổi bật của Bồ Đào Nha. Kết hợp nhiều phong cách kiến trúc, cấu trúc của tu viện Chúa Kitô ở Tomar là một tổng thể kiến trúc phức hợp, nổi tiếng qua nhiều thế kỷ, kết hợp giữa pháo đài quân sự, nhà nguyện thiêng liêng và tu viện tôn giáo. Mỗi phần phản ánh một thời kỳ lịch sử và một vai trò tinh thần, quân sự và nghệ thuật khác nhau. Nhà nguyện chính của tu viện Chúa Kitô gọi là Charola, là trái tim thiêng liêng của toàn bộ tu viện. Thật sự, những hình ảnh mà bọn mình ghi lại không thể hiện hết được sự lộng lẫy của nội thất nhà nguyện. Trang trí bên trong nhà nguyện là sự kết hợp giữa phong cách La Mã, Gothic và Gothic Bồ Đào Nha, tạo nên không gian thiêng liêng và nghệ thuật độc đáo. Không thể bỏ qua phần ăn uống nên bọn mình đã ăn tối tại một quán địa phương. Một quán nhỏ nhưng rất ấm áp và đồ ăn rất ngon. Bọn mình rất thích món khoai tây chiên ở đây. Bữa nay tụi mình vô được cái quán gọi là quán traditional. Thử nè, ngon. Món cực kỳ ngon. Mình đang thử cái món là picanha. Mềm. Mềm và thơm lắm. Thơm mùi gì vậy? Thơm là thịt bò. Bò thịt. Đúng là bò thịt. Lang thang trên các con phố nhỏ của Tomar trong mưa mang lại cảm giác khó quên. Rời Tomar, bọn mình ghé thành phố Coimbra để ăn trưa và đã thưởng thức được món heo quay da giòn khá ngon, nhưng đã quên chụp hình lại. Sau đó, bọn mình lang thang trên phố phường Coimbra. Coimbra là một trong những thành phố cổ kính, trí tuệ và đầy bản sắc nhất của Bồ Đào Nha. Nơi đây từng là thủ đô hoàng gia và hiện là trung tâm giáo dục lâu đời nhất của đất nước. Nơi đặt trụ sở của Đại học Coimbra, một trong những trường đại học cổ nhất thế giới. Đại học Coimbra bao gồm các tòa nhà lịch sử, quảng trường cổ, thư viện, nhà thờ, hành lang nghi lễ. Đặc biệt còn có 2 phòng giam bên dưới tầng hầm, thư viện Joanna, dành cho sinh viên phạm lỗi. Thư viện Joanna là một trong những thư viện cổ, đẹp và kỳ bí nhất trên thế giới, nổi bật với kiến trúc Baroque, bộ sưu tập sách quý hiếm và có những cư dân đặc biệt là những con dơi bảo vệ sách. Tiếc là trong khu vực đẹp và trang trí tinh xảo này,
lại không được phép ghi lại hình ảnh. Người ta đã so sánh Đại học Coimbra và trường phù thủy trong câu chuyện Harry Potter. Thật thú vị khi nhìn thấy sự tương đồng của Đại học Coimbra và bối cảnh trong câu chuyện Harry Potter nổi tiếng, từ trang phục áo tròn đen của sinh viên, thư viện cổ Jonina với cuốn sách phủ bụi theo thời gian, kiến trúc cổ hay nhà nguyện trầm mặc. Trên đường từ Porto đi vùng trồng nho, bọn mình đã ghé vào làng Amarante thơ mộng. Băng qua cây cầu đá cong bắc qua sông, bọn mình có khoảng 1 tiếng lang thang trong làng dưới trời mưa, bắt đầu từ nhà thờ São Gonçalves. Làng Amarante nổi tiếng với món bánh có hình thù vui nhộn. Bọn mình đã có ăn thử, gần giống như bánh su kem, hình thù tả thực, hài hước và lời chúc may mắn trong tình yêu. Thung lũng Douro là một trong những vùng trồng nho lâu đời, nổi tiếng với các ruộng nho bậc thang. Phong cảnh thật là ngoạn mục với các đồi nho uốn lượn dọc theo dòng sông Douro. Đáng tiếc là bọn mình đến đây vào đầu xuân, mưa dầm nên trời âm u, nhưng vẫn cảm nhận được vùng nông thôn này thật đẹp. Bọn mình ghé ăn trưa ở một quán nhỏ nằm trong con hẻm, thưởng thức vài món ăn địa phương đơn giản. Đầu tiên là súp gà, món cá kho và món bò steak rất đậm chất dân dã. Vừa miệng không mặn. Như các quán khác, khoai tây chiên của Bồ Đào Nha rất ngon. Vừa ăn vừa ngắm các đồ vật trang trí trên bức tường đá của quán cũng thật là thư giãn. Vào buổi chiều, bọn mình có buổi nếm thử rượu vang tại Quinta Van Moreira ở thung lũng Douro, tìm hiểu về rượu vang Porto và quá trình sản xuất rượu vang. Rượu vang Porto là loại rượu vang ngọt có độ cồn cao, được sản xuất độc quyền ở Douro Valley và chỉ sử dụng nho trồng ở vùng này. Đây là niềm tự hào của người Bồ Đào Nha và là một trong những loại rượu vang tráng miệng nổi tiếng. Porto có thể nói là nơi mong chờ nhất của bọn mình trong chuyến đi này. Đến Porto, ấn tượng đầu tiên vẫn là gạch men trang trí Bồ Đào Nha màu trắng và xanh. Gạch men Bồ Đào Nha gọi là azulejo là một trong biểu tượng văn hóa và nghệ thuật đặc sắc nhất của đất nước này. Azulejo không chỉ là vật liệu trang trí mà còn là hình thức kể chuyện bằng nghệ thuật, xuất hiện khắp nơi, trong nhà, ngoài trời, nhà thờ, ga tàu, cung điện, và có cả con phố cổ như ở Lisbon hay Porto. Nhà ga São Bento không chỉ là một công trình giao thông mà còn là một kiệt tác nghệ thuật với không gian azulejo tuyệt đẹp. Các bức tranh azulejo kể lại những sự kiện lịch sử quan trọng của Bồ Đào Nha, cũng như các sự kiện lịch sử, sự phát triển giao thông, từ ngựa kéo đến đầu máy hơi nước, hay các cảnh sinh hoạt nông thôn như hái nho, lễ hội, đánh cá một cách chân thật và gần gũi. Bên trong khu vực nhà ga có quán ăn tapa bento rất nổi tiếng và được review cao, nên bọn mình đã ăn tối ở đây. Phải nói là quán đẹp, ấm cúng và phục vụ dễ thương. Chỉ có điều các món ăn không xuất sắc như bọn mình đã kỳ vọng. Nghe mùi gì? Không giống xúc xích gì hết trơn. Cái cách dân mặn hả? Bò, giống thịt bò mà hơi chín quá, mềm hay cứng? Hơi chín quá, với lạc, giống như là không có nêm nếm gì trơn. Thịt bò, đúng là thịt bò. Rồi nó cũng nói về độ ngọt mà không ngọt. Mà thấy độ còn thua nhà là nhanh. không dạ? Solamonho de Vento là quán ăn truyền thống nổi tiếng ở Porto, nằm ở con phố đông đúc nhưng không gian bên trong rất ấm cúng. Có một món đặc biệt của Bồ Đào Nha gọi là xúc xích, gọi là alera, ăn cũng lạ miệng. Ngon không? Mặn ra. Ngon. Ngon ha, xúc xích ngon. Chua chua. Ủa chua chua hả? Lạ, nói chung là Mà nó giống xúc xích không? Tại vì mình quen cái xúc xích của Mỹ rồi. À.
Các món ăn ở đây rất ngon và vừa miệng, trình bày cũng đẹp nữa. Không uổng công cho bọn mình đã đi bộ đến đây 2 lần, một lần để đặt chỗ và một lần thưởng thức những buổi tối no căng tuyệt vời. Không ngon. Không ngon. Mà quá ngon. Trời ơi, chơi chữ. Quán ăn Portugal de Carvalho là một quán ăn truyền thống nằm gần bờ sông Douro. Bọn mình đã có buổi trưa ăn hải sản ở đây trong khi chờ đợi đến giờ đi thuyền trên sông Douro. Giống tôm không? Đúng rồi, ăn cơm. Món ăn ở đây khá ngon, không gian nhộn nhịp, cũng giống như không khí tươi vui ngoài bến cảng. Ở đây có món đặc biệt là món cá nướng muối làm từ cá sea bass. Cá tươi, lớn, được nướng theo kiểu bọt muối và nướng trong khay, giữ được độ mềm ẩm bên trong. Cá cũng không bị mặn, mặc dù được bao quanh một lớp muối dày. Trong quá trình nướng cá, lấy xương được thực hiện tại bàn cũng hay và làm cho bọn mình có ấn tượng tốt về nhà hàng này. Bọn mình theo tour đi bộ đến khu Ribeira, là khu phố cổ bên bờ sông Douro, bắt đầu từ quảng trường Infante, đền Henrique, đi qua các khu phố để đến được bờ sông. Infante Henrique là một trong những nhân vật quan trọng khởi xướng thời kỳ khám phá đại dương của Bồ Đào Nha. Ribeira là một trong những khu vực lâu đời, đẹp nhất và sống động nhất của thành phố. Ven sông là quảng trường Ribeira, trung tâm sinh hoạt với nhiều quán cà phê, bar, nhà hàng xếp bằng ngoài trời, với nhiều dịch vụ nhộn nhịp cả ngày lẫn đêm. Bọn mình cũng đã có 2 tấm hình như trong một bài báo thật đặc biệt và đáng nhớ. Nơi đây đông đúc và nhộn nhịp, hấp dẫn các sinh hoạt trên sông Douro và những ngôi nhà đầy màu sắc nằm dọc theo những con phố hẹp lát đá cuội. Đi thuyền trên sông Douro, ngắm hai bên bờ là 2 thành phố Porto và Gaia, ngắm nhìn phố cổ Ribeira, đi ngang qua dưới cầu Dom Louis đệ nhất và ngắm nhìn các ngôi nhà nhiều màu sắc từ dòng sông thật là thú vị. Thời tiết ở Porto hôm nay thay đổi liên tục, lúc mưa lúc nắng. Nhờ vậy bầu trời mây bên trên cầu Louis Dom đệ nhất như là món quà mà thời tiết tặng cho bọn mình, bù lại cho những ngày mưa u ám trước đó. Cầu Dom Louis đệ nhất là một trong biểu tượng kiến trúc nổi bật nhất của thành phố Porto, nối hai bên bờ thành phố Porto và Gaia. Cầu có 2 tầng, tầng dưới nối thẳng vào khu Ribeira và bờ Gaia. Tầng trên có tàu metro và lối đi bộ đến tu viện Serra do Pilar để ngắm toàn cảnh sông Douro. Vị trí tu viện nằm trên đỉnh đồi bên bờ Gaia, ngay phía nam của cầu Dom Louis đệ nhất, mang đến góc nhìn toàn cảnh 180 độ, view tuyệt đẹp xuống dòng sông, cầu và khu phố cổ Ribeira. Bọn mình đi theo các con phố leo lên cầu Dom Louis đệ nhất để đến sân của tu viện. Nghe nói nơi đây tuyệt vời để ngắm hoàng hôn, nhưng hôm đó bọn mình đã thấy được cầu vồng bắc ngang sông. Toàn cảnh sông Douro hiện ra thật lãng mạn với các ngôi nhà mái ngói đỏ uốn lượn theo dòng sông. Chuyến đi Bồ Đào Nha này, bọn mình đã học được một từ của tiếng Bồ Đào Nha là Obrigado, có nghĩa là cảm ơn. Obrigado. Cảm ơn vì đã có mặt nơi đây.